Bạn hãy thử tưởng tượng, trong khu phố bạn ở có một người đàn ông bí ẩn. Ông ta luôn xuất hiện với chiếc túi đầy kẹo và đồ chơi nhằm thu hút sự chú ý của đám trẻ con. Sau đó, khi tiếp cận được với những đứa trẻ, ông ta sẽ rủ chúng đi dạo và mời chúng về chụp ảnh trong tình trạng bán khỏa thân. Nếu ở xã hội hiện đại, người đàn ông này sẽ ngay lập tức phải đối mặt với những cáo buộc nghiêm trọng. Thế nhưng, ở thế kỷ 19, đã có một người như vậy và ông ta hoàn toàn không phải chịu bất cứ trách nhiệm gì. Thậm chí ông ta còn là một nhà văn viết truyện thiếu nhi nổi tiếng. Đó chính là Lewis Carroll, tác giả của cuốn tiểu thuyết đình đám Alice ở xứ sở thần tiên. Cho đến ngày nay, nhiều người vẫn làm phim và viết sách về cuộc đời ông ta vì có rất nhiều điều bí ẩn. Một trong số đó phải kể đến nguồn gốc của câu chuyện Alice ở xứ sở thần tiên. Rõ ràng đây vốn là chuyện dành cho trẻ em, thế nhưng đằng sau lại có nhiều điều vô cùng đen tối. Có những thông tin cho rằng Lewis còn có ý định cầu hôn cô bé 11 tuổi là nguyên mẫu của nhân vật Alice. Vậy thực hư là thế nào? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu trong video ngày hôm nay. Các bạn đang theo dõi kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án và mình là Văn Tùng. Nếu các bạn cũng yêu phá án và những câu chuyện trinh thám hấp dẫn, hãy để lại một like cho video và một subscribe để ủng hộ cho Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ mời các bạn theo dõi câu chuyện ly kỳ và bí ẩn ngày hôm nay nhé. Lewis Carroll, tên thật là Charles Ludwig Dawson, sinh ngày 27 tháng 1 năm 1832 tại Daresbury, Cheshire, Vương quốc Anh. Ông xuất thân trong một gia đình khá bảo thủ, với một chi tiết đặc biệt. Cha mẹ ông là anh em họ. Trong bối cảnh thế kỷ 19, điều này không phải là điều lạ lùng, vì hôn nhân giữa anh em họ hàng gần không chỉ được cho phép, mà còn do các giáo sĩ thực hiện. Gia đình Lewis có tới 11 người con, và ông được miêu tả là một cậu bé kỳ lạ. Khi trưởng thành, ông mang tính cách vụng về, nhút nhát, nhưng bù lại, ông sở hữu năng khiếu xuất sắc trong môn toán. Nhờ khả năng này, Lewis sớm kiếm được tiền bằng nghề gia sư khi còn là sinh viên tại Đại học Oxford. Không chỉ nối nghiệp cha để trở thành một giáo sĩ với lời thề độc thân, Lewis còn sớm cho thấy trí tuệ vượt ra ngoài giới hạn truyền thống của một người thách thức. Ông nghiên cứu thần học, bình luận kinh thánh và phúc âm, nhưng với tư tưởng tiến bộ, ông không chấp nhận ý niệm về sự đau khổ vĩnh cửu. Bên cạnh đó, Lewis cũng khám phá các tôn giáo khác, đi du lịch đến nhiều nơi, thậm chí từng đặt chân đến Nga. Ông yêu thích sân khấu, hội họa, nghiên cứu toán học, ủng hộ giáo dục cho nữ giới và dành sự quan tâm đến nhiều lĩnh vực khác. Tất cả những điều này giúp ông trở thành một học giả uyên bác, đặt nền tảng quan trọng cho các tác phẩm văn học nổi tiếng sau này. Tuy nhiên, sự uyên bác của Lewis không phải lúc nào cũng thể hiện trong các bài giảng của ông. Nói một cách nhẹ nhàng, những bài giảng này thường khá nhàm chán. Là người dễ lo lắng và mắc chứng nói lắp, ông khó tạo được ấn tượng với những người trưởng thành. Nhưng điều kỳ lạ là khi ở giữa những đứa trẻ, Lewis trở thành một con người hoàn toàn khác. Ông trở nên vui vẻ, lôi cuốn và biến thành một người kể chuyện tài ba. Sự nhút nhát và tật nói lắp hoàn toàn biến mất. Thay vào đó là sự tự tin và hài hước khiến trẻ em say mê. Chính sự biến đổi này đã làm nhiều người phải đặt nghi vấn về con người thật của Lewis. Một số cho rằng ông là người xảo quyệt, biết cách che giấu bản chất thật đằng sau hình ảnh một vị giáo sĩ đứng đắn. Họ nghi ngờ rằng ông sở hữu một tính cách hoàn toàn khác biệt, thậm chí có phần bất thường. Dẫu vậy, cần lưu ý rằng hành vi của con người thường thay đổi theo môi trường xung quanh. Ví dụ, chúng ta có xu hướng cư xử tự tin hơn với những người thân, nhưng lại dè dặt trước người lạ. Ở Lewis, sự thay đổi này được thể hiện rõ hơn người bình thường. Có thể ông cảm thấy thoải mái và tin tưởng trẻ em hơn vì sự ngây thơ, trong sáng và ít phán xét của chúng. Điều này thay vì là dấu hiệu của sự xảo quyệt, có thể chỉ đơn giản phản ánh sự chân thật trong cách ông kết nối với trẻ nhỏ. Charles Ludwig Dawson và Lewis Carroll giống như hai con người hoàn toàn khác nhau. Họ không chỉ có tính cách khác nhau, mà còn có cả sở thích khác nhau. Điều thú vị là Charles không chỉ sống động giữa đám trẻ khi biến thành Lewis Carroll, mà ông còn kết bạn thân thiết với chúng. Trong nhật ký của mình, ông gọi đám trẻ là true friend, bạn nhỏ. Đặc biệt,
là ông dành vô số thời gian với các bé gái, viết thư từ và chụp ảnh. Tất nhiên, những điều này đều được sự cho phép của cha mẹ các bé. Trong các bức thư từ còn sót lại, không hề có bất kỳ bằng chứng nào về ý đồ không đứng đắn từ phía Lewis. Thế nhưng, vẫn có nhiều người cáo buộc rằng sự bất thường đã có từ ngay trong nội dung của các bức thư này. Một trong số đó phải kể tới bức ảnh được cho là của Alice Liddell, nguyên mẫu của nhân vật Alice. Đây được coi là bằng chứng cho thấy Lewis bị ám ảnh bởi cô bé. Họ nói rằng trong bức ảnh, Alice 6 tuổi được chụp trong tình trạng bán khỏa thân. Tuy nhiên, nếu bạn thực sự thấy tấm ảnh này, bạn sẽ hiểu mọi người đã bị thao túng nhiều như thế nào. Đây thực ra là hình ảnh của một cô bé ăn xin. Bạn có thể thấy cách tay của cô bé đang xin ăn, và trang phục của cô bé hoàn toàn không hở hang như nhiều người tuyên bố, mà đó là một bộ quần áo rách rưới. Hiện nay, cũng không có bất kỳ bức ảnh nào của Lewis chụp cùng Alice Liddell. Tuy nhiên, điều này không ngăn cản một số người làm giả và phát tán các bức ảnh. Những bức ảnh tai tiếng như vậy đã hủy hoại danh tiếng của một con người. Tên tuổi của ông bị bôi nhọ. Xã hội quay lưng với các tác phẩm của Lewis. Văn hóa tẩy chay bắt đầu. Nếu như lúc sinh thời, Lewis không phải đối mặt với sự vu khống, chỉ trích và lên án, thì Alice Liddell lại phải gánh chịu hậu quả của những cáo buộc sai trái, đến mức phải che giấu tên thật và phủ nhận chính mình. Tuy nhiên, những bức ảnh nhạy cảm của các bé gái là có thật. Nó được xem là bằng chứng trong vụ việc này, và thậm chí còn là cơ sở để BBC sản xuất một bộ phim tài liệu, Thế giới bí mật của Lewis Carroll. Trong phim, nhà báo Martha Kenney cùng một số chuyên gia và người viết tiểu sử đã nghiên cứu nguyên nhân thực sự của mối quan hệ giữa gia đình Liddell và Lewis Carroll. Có thể thấy, trong phim tài liệu, tất cả các bức ảnh đều khiến nhà báo Martha bị sốc. Đặc biệt là một bức ảnh được tìm thấy trong tầng hầm của một bảo tàng tại Pháp lại khiến bà sợ hãi hơn cả. Đó là bức ảnh chụp chị gái của Alice, Lorena Liddell, hoàn toàn không có mảnh vải nào trên người. Kết luận này được đưa ra sau khi nghiên cứu các bức ảnh và tiến hành giám định bằng các phương pháp khoa học hiện đại để so sánh với các hình ảnh gốc khác của Lorena. Các chuyên gia đã kết luận rằng các đặc điểm trên khuôn mặt thực sự thuộc về cùng một người. Điều đó tức là Lorena có thể chính là cô bé trong ảnh. Ngoài ra, mặt sau của bức ảnh còn có chữ ký của Lewis Carroll, và nó đã được các nhà nghiên cứu xác nhận là chữ viết tay của ông. Đồng thời, bức ảnh được cho là chụp bằng máy ảnh gấp của Lewis. Trưởng nhóm điều tra hình sự phụ trách vụ việc đã chính thức tuyên bố rằng bức ảnh được đề cập thực sự là của Lorena. Tuy nhiên, do không đủ bằng chứng để kết tội, vụ việc đã bị chìm xuống. Danh tiếng của người đã khuất từ lâu cũng bị hủy hoại. Sau đó, hai người tham gia sản xuất bộ phim tài liệu đã khiếu nại với BBC Trust về chương trình này. Cơ quan quản lý của chính BBC đã lên án BBC vì đưa tin sai sự thật. Tất cả các bằng chứng đều là dàn dựng. Không có nghiên cứu nào được thực hiện, và tất cả những người tham gia chương trình đều là diễn viên. Họ chỉ đọc những đoạn văn bản mà họ được trả tiền. Các nhà khoa học thực sự đã viết về bức ảnh này hơn 20 năm, và họ chắc chắn rằng bức ảnh không phải là Lorena. Chính xác hơn, bức ảnh là thật, nhưng nguồn gốc của nó không liên quan gì đến nước Anh, chứ đừng nói đến Lewis Carroll. Nó được mua từ một nhà sưu tập người Pháp, người đã sưu tập các bức ảnh y khoa từ thế kỷ 19. Trong ảnh, có thể thấy cột sống của cô gái bị còng vẹo. Sự thật này đã bị che giấu khỏi tất cả mọi người. Giám đốc bảo tàng Pháp, người thực sự sở hữu bức ảnh, đã không xuất hiện trong phim, và thậm chí không xác nhận rằng đó là Lorena, bởi vì đó không phải là cô ấy. Còn chữ ký đằng sau chỉ là giả mạo. Bản thân Lewis chưa bao giờ ký tên mình bằng cái tên đó. Ông ấy sử dụng tên Dawson. Và ngay cả khi giả sử rằng Lewis có thể ký tên lên một bức ảnh của mình bằng bút danh, thì cũng phải là rất lâu sau đó. Bởi bút danh của Lewis Carroll được ông nghĩ ra sau khi viết Alice. Lúc đó các cô gái đã lớn, và người chị cả Lorena,
hoàn toàn không thể trông giống như trong ảnh. Cuối cùng, hãy so sánh bức ảnh đó với các tác phẩm khác của Lewis. Có thể dễ dàng nhận ra rằng ông chưa bao giờ chụp ảnh người mẫu của mình trực diện. Ông luôn nghĩ ra những góc độ, tư thế thú vị, thể hiện ý tưởng bằng đạo cụ. Nhưng điều tồi tệ nhất là bộ phim tài liệu đó đã được phát hành. Kể từ đó, nhiều người đã có cái nhìn khác về Lewis. Ông trở nên nham hiểm và đê tiện. Và trong các cộng đồng đen tối trên Darknet, hình ảnh giả mạo về Alex Liddell luôn được sử dụng như một dấu hiệu bí mật. Thậm chí, vào tháng 4 năm 1997, người sáng lập trang web dành cho những kẻ yêu thích các bé gái đã chọn ngày 25 tháng 4 hàng năm, ngày gặp gỡ định mệnh của Charles Dawson và Alex Liddell, là ngày tự hào ái nhi. Điều này cho thấy mọi chuyện thực sự đã đi quá xa. Sự tồn tại của các bức ảnh như vậy đã gây ra nhiều đồn đoán về việc Lewis Carroll có thái độ không lành mạnh đối với trẻ em. Tuy nhiên, tất cả những cáo buộc này xuất hiện sau khi nhà văn đã qua đời đến nửa thế kỷ. Trong thời đại Victoria, ảnh nhạy cảm của trẻ em thường xuất hiện trên các bưu thiếp hoặc các tác phẩm nghệ thuật, bởi vì trẻ nhỏ được coi là những sinh vật ngây thơ. Những hình ảnh này không mang tính chất khêu gợi, mà là biểu tượng của sự trong trắng và thuần khiết. Tuy nhiên, tai họa đến với Lewis Carroll vào đầu thế kỷ 20 khi xuất hiện phân tâm học. Lúc đó, những bức ảnh về trẻ em bỗng trở thành thứ gì đó vô đạo đức. Bác sĩ tâm thần người Áo, Paul Schilder, thậm chí còn viết những ghi chú phân tâm học của mình về Alice ở xứ sở thần tiên và Lewis Carroll vào năm 1938. Trong đó, ông tự tin khẳng định rằng Alice đối với Lewis là hiện thân của bộ phận nam giới, thứ đang đuổi theo con thỏ xuống một cái hang sâu. Một hình ảnh ẩn dụ chứ không chỉ đơn giản là một cái hang. Vị bác sĩ này cho rằng các chi tiết trong tác phẩm của Lewis giống như lời nói mê sảng của một người biến thái ám ảnh về chuyện đó. Những tuyên bố điên rồ này đã được các nhà phân tâm học khác tiếp nhận. Nhanh chóng sau đó, lần đầu tiên công chúng biết về tình yêu gây tranh cãi của Lewis Carroll dành cho trẻ em trong các tác phẩm của Tony Goldsmith. Trong đó, Tony đã đưa ra giả thuyết về biểu tượng của cửa ra vào và chiếc chìa khóa. Lưu ý rằng đối tượng được quan tâm đặc biệt chính là cánh cửa nhỏ. Tức đó là của một bé gái, chứ không phải là một phụ nữ trưởng thành. Câu chuyện còn đi xa hơn nữa khi Lewis bị gán cho mắc chứng loạn thần kinh, rối loạn tâm thần, hành vi gây hấn bằng miệng và mặc cảm Oedipus, chứng ham muốn với cha mẹ. Khi khái niệm ái nhi xuất hiện vào những năm 1950, Lewis Carroll ngay lập tức bị buộc tội có những hành vi sai trái với trẻ em. Trong nửa sau của thế kỷ 20, hết lần này đến lần khác xuất hiện những cách hiểu mới về Alice ở xứ sở thần tiên. Lúc thì người ta phát hiện ra những câu trích dẫn từ Kinh Cựu Ước, được mã hóa đặc biệt trong xứ sở thần tiên. Khi thì lại phát hiện ra đó là một thông điệp ảo giác, được tạo ra dưới ảnh hưởng của nấm gây ảo giác. Các bạn có nhớ chi tiết cây nấm mà con sâu bướm đang ngồi đã khuyên Alice cắn một miếng từ bên này và một miếng từ bên kia không? Đặc biệt gây xôn xao là giả thuyết cho rằng chính nữ hoàng Victoria là tác giả của Alice. Điều này thậm chí còn được viết ở Liên Xô và trong các bài giảng đại học. Mọi người thực sự tranh luận về chủ đề này với thái độ vô cùng nghiêm túc. Sau khi cuốn tiểu thuyết Lolita của nhà văn Vladimir Nabokov ra mắt vào năm 1955, với sự nổi tiếng ngày càng tăng, độc giả đại chúng đã liên kết rằng Lewis Carroll có nhiều điểm tương đồng với nhân vật chính trong tác phẩm Humbert Humbert, một người đàn ông trung niên bị ám ảnh bởi cô bé 12 tuổi, con gái riêng của vợ, Dolores Hayes, hay được gọi là Lolita. Nhiều người cho rằng cách gọi Chiffren đã lộ rõ ý nghĩa thực sự của nó. Và sau đó, độc giả một lần nữa bắt đầu nghiên cứu hồi ký của Lewis Carroll, cố gắng đọc hiểu những gì ẩn giấu giữa các dòng chữ. Điều này giống như việc mọi người tập trung vào một ý nghĩ duy nhất và chỉ tìm kiếm sự xác nhận cho ý nghĩ đó mà không nhận thấy các yếu tố khác. Chẳng hạn như sau khi nghiên cứu kỹ tiểu sử của Lewis, các nhà phê bình đã kết luận rằng ông có rất nhiều bạn bè là nam.
Điều này thể hiện qua ảnh và thư từ của ông. Ngoài ra, Lewis cũng thường duy trì mối quan hệ thân thiết với những người bạn nhỏ của mình, ngay cả sau khi họ đã trưởng thành. Ông ấy hoàn toàn không phải là một người đàn ông bí ẩn hay lập dị. Ông thích đi nhà hát như bao người bình thường, yêu thích hội họa, ăn tối với các thiếu nữ trẻ ở các nhà hàng sang trọng. Nhìn chung, ông là một người yêu đời, nhưng không thể hiện điều này trước công chúng. Tuy nhiên, Lewis thường xuyên giữ kết nối với các cô gái chưa chồng. Điều này thật không đứng đắn vào thời điểm đó. Và lối sống như vậy hoàn toàn không phù hợp với địa vị của ông. Bởi bên cạnh các vai trò như nhà văn, nhà toán học, nhiếp ảnh gia và họa sĩ, Lewis còn là một giáo sĩ truyền đạo. Một nhà văn có tên là Richard Wallace đã dành nửa cuộc đời mình để bôi nhọ nhà văn truyện cổ tích nổi tiếng này và tin rằng mình đã tìm ra sự thật. Ông ta tuyên bố rằng Lewis Carroll không ai khác, chính là Jack the Ripper. Ông ta đã đưa ra tuyên bố gây chấn động này vào năm 1996 khi xuất bản một cuốn sách. Trong đó ông ta đã nói rằng chính Lewis Carroll là kẻ đứng sau hàng loạt vụ sát hại gái bán hòa bí ẩn và tàn bạo đã làm chấn động toàn khu phố London vào nửa cuối năm 1888. Bằng chứng mà Richard Wallace đưa ra thật kỳ quặc. Thứ nhất, ông ta cho rằng nguyên nhân là vì nhà văn sống gần hiện trường vụ án. Thứ hai, Lewis thích giải phẫu và y học. Vì vậy trong nhà ông có thể tìm thấy các sách hướng dẫn và tài liệu y khoa. Và Richard nghĩ rằng, nhờ khả năng đọc hiểu tốt, Lewis có thể thu thập kiến thức từ sách vở và biết rõ cách xử lý nạn nhân một cách chính xác về mặt y học. Và thứ ba là dựa trên việc Lewis rất thích chơi chữ. Richard Wallace bắt đầu sắp xếp lại các từ và chữ cái trong văn bản của Alice ở xứ sở thần tiên. Sau khi thực hiện công việc vô cùng tẻ nhạt, dài dòng và vô nghĩa này, Richard đã có thể tìm ra mô tả chính xác về một trong những vụ ra tay tàn bạo của Jack the Ripper. Tuy nhiên, người hâm mộ của Lewis Carroll ngay lập tức bác bỏ tất cả và phát hiện ra rằng Richard đã thay đổi một số chữ cái. Vậy sự thật là gì? Những kẻ tố cáo lan truyền thông tin sai lệch, chẳng hạn như tình yêu lớn nhất của Lewis Carroll là một bé gái tên Alice Liddell, con gái của hiệu trưởng trường đại học. Kết luận này được đưa ra chỉ vì Alice là nguyên mẫu của nhân vật chính trong truyện cổ tích Alice ở xứ sở thần tiên. Nhưng ít ai biết rằng, ngoài Alice, còn có những nhân vật khác cùng tồn tại ở đời thực. Vào ngày 4 tháng 7 năm 1862, Lewis đã chèo thuyền trên sông Thames với mục sư Robinson Duckworth, Alice và các chị em của cô bé. Điều này không có gì bất thường, và ông đã từng đưa họ đi chơi trước đó. Trong một lần, khi đang chèo thuyền trên sông, Lewis nhận thấy các cô gái đang buồn chán, nên ông quyết định giải trí cho lũ trẻ bằng cách nghĩ ra một câu chuyện hấp dẫn. Trong đó Alice là nhân vật chính. Có thể điều này đã mang đến nguồn cảm hứng cho Alice ở xứ sở thần tiên. Ngoài Alice, trong truyện còn có chị gái của Alice, người mà Lewis đã đưa vào tác phẩm của mình với tên gọi Valorie. Bởi vì cô bé thích lặp lại rằng mình lớn tuổi hơn và thông minh hơn tất cả mọi người. Em gái út trở thành chim đại bàng Eaglet. Mục sư Robin, người đã chèo thuyền cùng họ, trở thành ngỗng. Nguyên mẫu của chuột trong xứ sở thần tiên và hậu đen trong gương soi được cho là cô giáo của bé gái, Miss Prickett. Bản thân Lewis trở thành chim dodo bởi vì khi bị nói lắp, ông tự giới thiệu mình là Dodo Dawson. Phong cảnh trong truyện được lấy cảm hứng từ khung cảnh Oxford mà họ đã đi qua trong chuyến chèo thuyền đó. Cái hang thỏ mà Alice đã chui qua để đến xứ sở thần tiên thực ra là nơi dẫn đến những khu vườn của Oxford. Tác giả đã lấy cảm hứng từ một trong nhiều mái vòm ở đó. Cánh cửa nhỏ xíu mà nhân vật chính trong truyện không thể chui lọt vì kích thước của mình cũng hoàn toàn có thật. Cánh cửa này dẫn từ khu vườn của hiệu trưởng đến khu vườn của nhà thờ, nơi các chị em Liddell bị cấm vào và họ rất muốn đến đó. Trong những khu vườn này có một cái cây rộng lớn, là nơi yêu thích của loài mèo. Trong số đó có cả mèo Cheshire. Bản thảo đầu tiên của câu chuyện Alice dưới lòng đất
gần như bao gồm mọi chi tiết ngoài đời thực. Ý nghĩa ẩn dụ sâu sắc hơn được tác giả thêm vào phiên bản chỉnh sửa sau này. Có lẽ khi ở trên thuyền, ông không thể ngờ rằng trò đùa này sẽ thay đổi cuộc đời mình mãi mãi. Lewis đã viết trong nhật ký: "Tôi nhớ rất rõ, trong một nỗ lực tuyệt vọng để nghĩ ra điều gì đó mới mẻ. Ban đầu tôi đã để nhân vật của mình rơi xuống hang thỏ và hoàn toàn không biết chuyện gì sẽ xảy ra với cô bé tiếp theo. Điều duy nhất mà các cô bé yêu cầu là thêm thật nhiều điều ngớ ngẩn. Vì vậy, Dodo đã bịa ra rất nhiều điều vô lý." Sau khi nghe câu chuyện này, Alice nhỏ bé đã năn nỉ Lewis viết lại câu chuyện này cho cô bé. Lewis không thể từ chối và bắt đầu viết chuyện. Sau đó, cuốn tiểu thuyết được hoàn thành vào cuối năm 1864. Bản thảo có 37 bức vẽ của chính tác giả và một bức ảnh của Alice ở cuối. Cuốn sách có tựa đề "Cuộc phiêu lưu của Alice dưới lòng đất, món quà Giáng sinh cho cô bé yêu quý của tôi." Có lẽ đến đây, chúng ta đã hiểu câu chuyện thần tiên huyền thoại này được viết trong hoàn cảnh nào. Và quan trọng nhất là tại sao Alice lại là nhân vật chính. Đơn giản chỉ vì sự trùng hợp ngẫu nhiên. Phải chăng nếu có một cô bé khác trong chuyến đi chơi đó và cũng yêu cầu Lewis thêm nhiều điều ngớ ngẩn vào câu chuyện, thì tác phẩm nổi tiếng này cũng sẽ được đặt tên theo cô bé đó. Nhưng liệu chúng ta có biết đến cuốn sách tuyệt vời này với một cô bé khác hay không thì chưa chắc. Suy cho cùng, chính Alice đã mong muốn cuốn sách được viết ra. Rồi từ đó, những sự tình cờ liên tiếp đã xảy ra, dẫn Lewis đến với danh tiếng. Một lần, nhà văn Henry Kingsley đến thăm nhà Liddell, nhìn thấy cuốn sách viết tay và ngay lập tức đánh giá cao nội dung của nó. Ban đầu, Lewis không đồng ý xuất bản Alice dưới lòng đất. Ông phân vân liệu độc giả có thể hiểu hết những ẩn ý trong câu chuyện, vốn chỉ được viết cho một nhóm người quen biết hay không. Và họ quyết định chọn một chuyên gia làm trọng tài. Đó là nhà văn truyện cổ tích nổi tiếng thời bấy giờ, George MacDonald. Ông ấy đã đọc Alice cho các con mình nghe, và chúng sẽ đưa ra quyết định cuối cùng. Và sự lựa chọn được đưa ra bởi Greville, cậu con trai 8 tuổi của George. Cậu bé nói, sẽ thật tuyệt nếu cuốn sách này được xuất bản với số lượng khoảng 60 bản. Lewis không bao giờ có thể từ chối trẻ em, và Alice dưới lòng đất đã đến với công chúng như thế. Nhưng Lewis sẽ không còn là chính mình nếu ông không chỉnh sửa lại câu chuyện một cách kỹ lưỡng, và thậm chí còn thêm vào 2 tình tiết quan trọng mới: cảnh tiệc trà điên rồ và phiên tòa xét xử Jack of Hearts. Cuối cùng nó trở thành Alice ở xứ sở thần tiên, và được dành tặng cho nhân vật chính của nó vào ngày 4 tháng 7 năm 1865, đúng 3 năm sau chuyến chèo thuyền định mệnh. Tuy nhiên, với vị trí là một giảng viên ở Đại học Oxford và một mục sư tương lai, ông không thể ký tên mình vào một cuốn sách có phần ngớ ngẩn và điên rồ như vậy. Vì thế, bút danh Lewis Carroll đã ra đời. Có một điều đặc biệt khác, ngay cả sau khi đã qua đời, Lewis Carroll vẫn cứu sống Alice Liddell. Năm 28 tuổi, Alice kết hôn với Reginald Hargreaves, một cầu thủ chơi cricket. Trong Thế chiến thứ nhất, chồng và 2 con trai của bà đã mất. Năm 1962, khi rơi vào cảnh nghèo khó, bà đã bán bản gốc Cuộc phiêu lưu của Alice dưới lòng đất của mình, mang về cho bà 16.000 bảng Anh. Năm 1934, bà Alice qua đời ở tuổi 82. Bà được chôn cất tại một nghĩa trang ở Lyndhurst, Hampshire. Còn Lewis Carroll sống độc thân cho đến khi qua đời vào năm 1898. Ông cũng từng cho ra đời nhiều cuốn sách khác nhau, nhưng không có một tác phẩm nào có thể đạt đến sự nổi tiếng và trở thành bất hủ như Alice ở xứ sở thần tiên. Câu chuyện ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Các bạn nghĩ sao về những cáo buộc về Lewis Carroll? Hãy để lại ý kiến ở phần bình luận bên dưới để cùng thảo luận nhé. Và trước khi rời đi, đừng quên để lại một like, một subscribe và bật chuông thông báo để tiếp tục theo dõi những vụ án tiếp theo trên kênh Văn Tùng Siêu Kỳ Án. Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.